Zola thần kinh mà ai đang gặp tình trạng ấy, chúng ta đã xử lý phần Zola nó khô rồi nhưng nó để lại cái biến chứng, nó ăn vào trong, lúc nào người cũng buồn bực khó chịu và lúc nào cũng như bị châm chích ấy. Chúng ta hãy dùng ngay cây này cho em. Đây là cây chua me đất, lá và hoa đây, hoa có màu tím. Chúng ta hãy dùng cây này mang về rửa sạch, phơi khô, kết hợp cho em cây dứa rừng, cây diệp Hạ Châu, cây ưng bất bạc và vỏ cây núc nác. Tất cả các vị trên chúng ta dùng 5 đến 10 gram, em sắc uống hàng ngày cho em. Uống từ 15 đến 20 ngày tình trạng sẽ cải thiện, và chúng ta dùng thường xuyên. Chỉ 1 tháng thôi là tình trạng Zola biến chứng ăn vào trong của chúng ta sẽ hết.